Chắc hẳn bạn đã nghe qua lục địa Atlantis bị chìm xuống đáy biển hơn 800.000 năm trước. Mọi người cho rằng nó là một câu chuyện hư cấu. Nhưng nếu nó thật sự có thật, và rằng trước chúng ta đã tồn tại nền văn minh con người khác, không chỉ một mà nhiều nền văn minh thì sao? Trong các thư tịch, văn tự cổ, kinh Phật đều có những thông tin tương tự nhau về những bậc cổ nhân đến từ các nền văn minh cao cấp hơn chúng ta. Nếu như không có lửa thì làm sao có khói? Chúng ta có nên nghiêm túc tìm hiểu về nó. Liệu những gì khoa học đã khám phá cho đến thời điểm hiện tại có thực sự chính xác không? Con người xuất hiện sau thời đại khủng long. Chúng ta tiến hóa từ loài vượn. Không dài dòng nữa, cùng đi vào tìm hiểu nhé. Sau đại hồng thủy, chúng ta là chủng tộc người thứ 5 trên trái đất. Trong thư tịch cổ, khái niệm chủng tộc loài người được hiểu không phải là các dân tộc mà là các nền văn minh. Chẳng hạn chủng tộc thứ nhất là nền văn minh của những con người trên trái đất. Trước chúng ta, trên trái đất có 4 chủng tộc người. Chủng tộc ta là thứ 5. Sự sống trên trái đất xuất hiện do vật chất cô đặc mấy triệu năm về trước. Con người, động vật và thực vật xuất hiện đồng thời. Chủng tộc sau có nguồn gốc từ chủng tộc trước. Chủng tộc người đầu tiên, thiên thần. Chủng tộc thứ nhất gọi là tự sinh đã xuất hiện trên trái đất dưới dạng những thể nhẹ nhàng do thế giới tâm linh, tức thế giới của năng lượng tinh thần cô đặc. Đó là những người giống như thiên thần, có thể dễ dàng đi qua tường và các vật sáng khác. Trong họ như các hình hài không xương thịt, tự phát sáng như ánh trăng và có chiều cao 40 đến 50 mét. Vật thể mềm mại nguyên sinh của con người thuộc chủng tộc thứ nhất, không cấu tạo bằng thứ vật chất như của người trần mắt thịt chúng ta. Họ là những người một mắt, chức năng con mắt duy nhất này lại thuộc cái tương tự như con mắt thứ ba, đảm nhiệm việc liên hệ từ xa với thế giới xung quanh và trường thông tin toàn thể. Người chủng tộc đầu tiên sinh sản vô tính, bằng cách phân chia và đâm chồi. Họ không có ngôn ngữ, giao tiếp bằng cách truyền ý nghĩ và có thể sống ở mọi nhiệt độ. Chủng tộc thứ hai, người không xương. Những người này cũng giống ma nhưng đặc hơn chủng tộc thứ nhất. Họ cũng chỉ có một mắt và giao tiếp bằng cách truyền ý nghĩ. Người chủng tộc thứ hai vàng óng ánh, sinh sản bằng cách đâm chồi và hình thành bào tử, nhưng cuối giai đoạn sống của chủng tộc thứ hai xuất hiện người ái nam, ái nữ tức người đàn ông và người đàn bà ở trong cùng một thân thể. Vậy là hai chủng tộc đầu tiên, người một mắt, chỉ có cái mà ta gọi là con mắt thứ ba và chỉ sử dụng mỗi con mắt đó trong cuộc sống. Chủng tộc người thứ ba, Lemuri. Chủng tộc người Lemuri chia thành Lemuri sơ kỳ và Lemuri hậu kỳ. Người Lemuri sơ kỳ cao đến 20 mét và thể xác của họ đặc hơn nhiều nên không thể gọi như ma được nữa. Họ có xương. Người lưỡng giới này tích lũy dần các dấu hiệu nam tính, trường hợp khác là dấu hiệu nữ tính. Kết quả có sự phân chia giới và xuất hiện sinh sản sinh dục. Người Lemuri có 4 tay, 2 mắt ở phía trước, còn mắt thứ ba ở đằng sau, như thể họ có 2 bộ mặt vậy. 2 tay phục dịch phần trước thân thể, 2 tay phục dịch phần sau. 2 con mắt phía trước có chức năng thị giác, mắt sau chủ yếu là thị giác tinh thần. Họ có màu vàng óng ánh, giao tiếp bằng cách truyền ý nghĩ. Lemuri hậu kỳ hay còn gọi là Lemri, Atlan là những người phát triển cao hơn cả trên trái đất, có trình độ công nghệ rất cao. Chiều cao người Lemuri hậu kỳ là 7 đến 8 mét, có 2 mắt và 2 tay. Con mắt thứ ba tụt vào trong sọ. Nước da có màu vàng hoặc đỏ. Nền văn minh của người Lemuri xuất hiện và phát triển nhiều triệu năm về trước trên cơ sở tri thức của không gian thông tin toàn thể. Người Lemuri đã sử dụng kiến thức của cõi kia, hình thái sự sống trong thế giới tế vi, thế giới năng lượng phi. Nền văn minh của người Lemuri có thời kỳ phát triển không có chiến tranh lâu dài nhất trên trái đất, vì thế đã đạt tầm mức cao nhất. Tuy nhiên, trong lòng nền văn minh đó vẫn có những mâu thuẫn phát triển thành cuộc chiến tranh. Trong thời gian chiến sự đã sử dụng năng lượng của thế giới tế vi. Họ đã phạm một tội nghiêm trọng, sử dụng tri thức của cõi kia vào việc tàn phá mà không phải vào công việc sáng tạo. Nhìn thấy dấu hiệu thảm họa toàn cầu, những người Lemuri phát triển cao về mặt tâm linh bỏ vào hang động nhập Somaji, thiền định sâu. Về phần này chúng ta sẽ tìm hiểu rõ hơn trong những video sau. Và họ đã tổ chức nền quỷ gen nhân loại. Những người xuất chúng có khả năng phi vật chất hóa và vật chất hóa thân thể đã tổ chức nền văn minh kỹ thuật gen dưới mặt đất để gìn giữ và phát triển những thành tựu kỹ thuật của nền văn minh Lemuri, đồng thời bảo vệ quỹ gen nhân loại. Họ biết cách tự tái sinh các tế bào cơ thể, vì thế đã trở nên bất tử. Chủng tộc thứ tư, Atlantis.
Sau thảm họa toàn cầu hủy diệt nền văn minh Lemuria, một chủng tộc người mới xuất hiện, đó là chủng tộc thứ tư, Atlantis. Khí hậu thời đó rất ấm và ẩm, trái đất gồm toàn đảo. Thực vật thì khác hẳn, có nhiều cây cối mọc dưới nước, bầu trời màu đỏ. Người Atlant có hai mắt thể chất, còn con mắt thứ ba nằm sâu trong sọ nhưng hoạt động tốt. Họ có hai tay cao 3 đến 4 mét, nhưng đến cuối giai đoạn sinh tồn của người Atlant họ nhỏ đi. Một bộ phận người Atlant có màu da vàng, một bộ phận màu đen, một bộ phận nâu và một bộ phận da đỏ. Theo thông tin của Lobsang Jamba trong tác phẩm Con mắt thứ ba 1994, mô tả chuyện ông ta vào động Somachi. Ông viết: trước mặt tôi là 3 thân thể khỏa thân đang nằm, 2 đàn ông và 1 đàn bà. Thân thể họ to lớn, người đàn bà trên 3 mét, còn người đàn ông to lớn nhất không dưới 5 mét. Đầu to, mốc dần về phía đỉnh đầu thành hình nón, xương hàm không phẳng, miệng nhỏ và môi mỏng, mũi họ dài và nhỏ, 2 mắt sâu. Không thể nghĩ đây là những xác chết, có cảm giác như họ đang ngủ. Lobsang Jamba mô tả ai vậy? Phải chăng ông ta đang mô tả người Atlant đang trong trạng thái Somachi? Liệu có thể coi đó là thông tin nghiêm chỉnh được không? Trong thư tịch có những lời chỉ dẫn rằng Phật là người Atlantis. Trong phần mô tả ngoại hình Phật có nhiều dấu hiệu chứng tỏ thích nghi của cơ thể Ngài với điều kiện sống nửa dưới nước. 2 chân giống chân chèo, giữa các ngón có màng, lồng ngực to. Có cảm tưởng rằng sự tiến hóa của con người trên trái đất đã diễn ra theo cách chuyển dần từ đời sống nửa trên cạn nửa dưới nước lên hẳn trên cạn. Trên cơ sở các kết quả nghiên cứu đó, có thể kết luận rằng người Atlantis cũng như người Lemuria có những dấu hiệu rõ ràng chứng tỏ họ đã có đời sống nửa dưới nước. Nhưng khác với người Lemuria, ở người Atlantis xuất hiện nhiều hơn các dấu hiệu là đặc điểm của lối sống trên cạn. Mũi hình xoắn trở thành mũi thẳng bình thường, không còn khe hở dọc giữa mũi và mồm với 2 mang. Đặc trưng hộp sọ có kích cỡ lớn của người Atlantis, cũng như người Lemuria, chứng tỏ cả não lẫn con mắt thứ ba nằm trong khoang sọ đều phát triển. Từ đó suy ra người Atlantis cũng như người Lemuria là những người có trí lực cao. Họ thường sử dụng sức mạnh của con mắt thứ ba để giải quyết các tình huống trong đời sống. Khi tầm mức tâm linh của người Atlantis khá cao và một số người Atlantis bắt đầu bổ sung quỹ gen nhân loại, tiếp nhận kinh nghiệm bằng cách nhập vào trường thông tin toàn thể, người Lemuria bắt đầu tiết lộ cho họ biết tri thức cổ xưa. Dựa trên các tri thức đó, nền văn minh của người Atlantis tiến bộ nhanh. Họ biết thôi miên từ xa, truyền ý nghĩ qua khoảng cách, có thể tác động lên lực hấp dẫn, có các thiết bị bay, xây dựng các ngẫu tượng bằng đá trên đảo Bát Khi, kim tự tháp Ai Cập và nhiều đài kỷ niệm thời cổ đại thần bí khác. Đó là một trong các nền văn minh phát triển nhất trên trái đất. Nhưng tiếc thay, nền văn minh đó đã tích tụ năng lượng tâm thần tiêu cực. Vào các thời kỳ cuối, cư dân Atlantis phần lớn là người Atlantis da vàng và da đen. Họ đánh nhau thường xuyên, và họ cũng lại giải quyết những mâu thuẫn bằng biện pháp quân sự. Tri thức của cõi kia một lần nữa bị sử dụng vào việc ác, tội đó đã dẫn đến thảm họa toàn cầu. Trái đất thay đổi trục quay, một đợt sóng biển khổng lồ hay còn gọi là đại hồng thủy cuốn trôi tất các đô thị và chìm chết loài người. Nền văn minh Atlantis đã bị chìm xuống đáy biển. Chủng tộc người thứ 5, chủng tộc con người hiện nay. Vì hai tội từ hai nền văn minh trước, trí tối thượng đã áp dụng một nguyên tắc đối với chủng tộc thứ 5, nền văn minh chúng ta, đó là hãy tự thể hiện mình đi. Kết quả là tri thức của cõi kia bị phong tỏa. Người Lemuria đã sử dụng các bậc tiên tri xuất thân từ quỹ gen nhân loại để hướng sự phát triển của nền văn minh chúng ta theo con đường tiến bộ. Được biết, các bậc tiên tri đó được nhắc tới như Đức Phật trong Kinh Phật, Chúa Giêsu trong Kinh Thánh. Vấn đề này sẽ được phân tích rõ hơn trong những video sau của Góc Khám Phá. Khác với người Atlantis, con mắt thứ ba của chúng ta hoàn toàn không còn chức năng gì và vướng phải nguyên tắc không thể tự tiếp cận với không gian thông tin toàn thể và không thể sử dụng tri thức của cõi kia. Chúng ta hoàn toàn phụ thuộc vào Shambhala và Agachi. Họ truyền cho chúng ta bao nhiêu kiến thức thì chúng ta có bấy nhiêu. Ở người chủng tộc thứ tư, người Atlantis, con mắt thứ ba tụt vào trong sọ nhưng chức năng vẫn còn. Nhưng đến chúng ta, con mắt thứ ba còn lại là cơ quan thô sơ gọi là đấu xương. Nhưng có xu hướng là chủng tộc chúng ta lại phát triển con mắt thứ ba. Người Atlantis khi cảm thấy con mắt thứ ba thoái hóa đã cố kích thích nhân tạo nó. Còn chúng ta bây giờ cũng có trường lớp dạy thiền mà như chúng ta biết chính là để phát triển chức năng của con mắt thứ ba. Các nhà giải phẫu thấy rằng trong quá trình phát triển phôi, con mắt thứ ba đã hình thành theo đúng kiểu con mắt. Chủng tộc chúng ta
trong thư tịch thần bí gọi là chủng tộc Aryan. Về ngoại hình, dĩ nhiên chúng ta biết mình trông như thế nào. Tuy vậy, sau khi nghiên cứu các tư liệu về đề tài này đã cho biết người sơ kỳ của chủng tộc thứ 5 sinh sống vào giai đoạn Atlantic tiêu phong cách đây gần 850.000 năm, có tầm vóc cao hơn nhiều, phải đến 3 đến 4 mét. Chiều cao con người nhỏ dần, thấp nhất ở thế kỷ 10 đến 18. Chủng tộc ta xuất hiện khi vẫn còn người Atlantic hậu kỳ. Một bộ phận lớn chủng tộc thứ 5 trở nên hoang dã và không thể sử dụng kinh nghiệm của người Atlantic để tự phát triển. Điều đó có thể lý giải vì sao trên trái đất hiện nay có không ít bộ lạc mang rợ sống hoang dã gần với loài vượn hơn người. Nếu điều đó đúng, phải chăng học thuyết tiến hóa Darwin đã đi ngược, và rằng loài vượn cổ đã tiến hóa từ những bộ phận người hoang dã trước đây? Video hôm nay đến đây thôi, chào tạm biệt các bạn. Hãy đăng ký kênh để đón xem những chủ đề hấp dẫn tiếp theo nhé.